Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Những lúc thèm ăn bánh cuốn nhưng mà ngại pha bột, cũng không có nhiều thời gian, thì hôm nay Hana chia sẻ cách làm bánh cuốn bằng bánh tráng phiên bản siêu tốc nhưng cực kỳ chất lượng. Vỏ bánh sẽ không bị nát, cách xử lý để bánh luôn mềm ngon, không bị khô khi để nguội. Nhân thịt thì thơm ngon đậm đà. Và thêm một mẹo nhỏ, ngâm nấm mèo giúp cho nấm luôn giòn ngon, đen bóng. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Để nấm mèo được đen bóng và sạch đẹp thì Hana sử dụng 1 muỗng cà phê đường cát, 1 muỗng canh bột năng, thêm nước ấm vào khuấy đều lên. Đường giúp cho phần nấm nở nhanh và mềm hơn là mình ngâm nước lạnh. Còn bột năng khi gặp nước sẽ có độ kết dính, giống như một nam châm hút hết chất bẩn, tạp chất và nấm mốc bám trên bề mặt của nấm. Nấm mèo Hana sử dụng 15g. Mình cho vào thau, sau đó thêm nước ấm vào cho ngập nấm, để khoảng 10 phút hoặc cho tới khi nấm nở. Nấm này Hana để khoảng 10 phút là nấm đã nở mềm. Mình sẽ đem rửa thật sạch với nước. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy sự khác biệt khi mình ngâm nước thường và nước có pha đường và bột năng. Nấm bây giờ bóng đẹp và rất là sạch. Sau khi rửa sạch nấm với nước, mình sẽ vắt ráo và đem đi cắt nhỏ. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn và đun nóng lên. Khi dầu nóng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Cho hết phần nấm mèo cắt lúc nãy vào, xào khoảng 2 phút để khử hôi mùi nấm, giúp cho phần nhân của mình được giòn và thơm ngon hơn. Sau 2 phút tắt bếp, cho nấm ra ngoài để khoảng 5 phút cho nấm nguội bớt. Thịt heo xay thì Hana sử dụng 150g. Mình sẽ cho hết phần nấm mình xào lúc nãy vào thịt, trộn đều lên, giúp cho phần thịt này tơi, khi xào nhân không bị dính châm lại. Tiếp theo bắt cái chảo trở lại bếp, đun nóng 1 muỗng canh dầu. Dầu nóng cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm. Để nhân được thơm ngon hơn thì Hana thêm vào nửa muỗng cà phê nước mắm, trộn đều lên. Cho hết hỗn hợp thịt và nấm vào, đảo đều. Gia vị nêm vào gồm có nửa muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê đường cát, nửa muỗng cà phê tiêu xay. Mình sẽ trộn đều và xào cho tới khi phần thịt này chín hoàn toàn và rút hết nước. Nhân sau khi xào xong, mình sẽ cho ra ngoài tô và để nguội. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị nước mắm ăn kèm. Hana sử dụng tỷ lệ 1 đường, 1 mắm và 2 nước. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ dụng cụ gì mình đong cũng được. Khuấy đều lên và đậy nắp lại nấu sôi thì tắt bếp. Để tăng hương vị và màu sắc cho nhân thì Hana sử dụng thêm 20g hành lá cắt nhỏ, cho vào nhân và trộn đều lên. Chuẩn bị nhân xong rồi, mình sẽ đi chuẩn bị phần bánh tráng để gói. Cho vào dĩa khoảng 500ml nước. Nước này cô bác, anh chị và các bạn dùng nước thường, đừng sử dụng nước ấm. Thêm vào nước 1 muỗng cà phê nước cốt chanh và 1 muỗng cà phê dầu ăn, khuấy đều lên. Nước cốt chanh ngoài tác dụng khử mùi hôi của bánh tráng còn giúp cho bánh dai hơn và giảm tình trạng bị bở khi hấp. Dầu ăn giúp cho phần bánh tráng sau khi hấp để nguội không bị cứng, đồng thời
giúp cho các miếng bánh tráng khi mình ngâm vô nước không bị dính lại với nhau. Đây là loại bánh tráng Hana sử dụng. Bánh tráng này loại dày, mỗi lần mình làm chỉ khoảng 5 tờ bánh tráng. Mình sẽ cho vô nước, sau đó mình lật ngược lại, giúp cho các tờ bánh tráng được ngấm đều nước lại với nhau. Thời gian ngâm tùy theo bánh tráng của bác anh chị và các bạn mỏng hay dày. Vì bánh tráng này hơi dày nên thời gian ngâm của Hana khoảng 35 giây. Của bác anh chị và các bạn chỉ nên ngâm bánh tráng vừa đủ mềm. Nếu ngâm quá lâu thì bánh tráng có thể bị bở. Chỉ cần dùng tay gập nhẹ phần bánh tráng này mềm dẻo, không bị rách là đạt. Khi bánh tráng mềm thì mình sẽ lấy bánh tráng ra, nhớ chắc bỏ phần nước thừa và tiếp tục cho 5 cái khác vào ngâm. Đối với bánh tráng vừa ngâm xong thì mình sẽ trải ra bàn từng tờ. Mình cũng đừng chồng lên lâu quá, dù có dầu nhưng mà khi chồng lâu bánh tráng cũng dễ bị dính. Bánh này thì Hana chỉ cần gói 1 tờ là đủ. Nếu cô bác anh chị và các bạn sử dụng loại bánh tráng mỏng, mình có thể chồng lên 2 hoặc 3 tờ, tùy theo mình thích ăn bánh cuốn dày hay mỏng. Cho nhân vào giữa, dàn đều ra và gói lại. Và tiếp tục làm như vậy cho tới khi hết phần nhân. Sau khi gói bánh xong, mình sẽ quét một ít dầu ăn lên trên giấy nến hoặc là lá chuối, hoặc nếu có tấm hấp silicon giống như của Hana, mình có thể sử dụng và xếp bánh lên. Quét thêm một lớp dầu ăn mỏng lên trên mặt bánh, giúp cho bánh luôn được bóng đẹp. Bánh này mình sẽ hấp ở lửa vừa 5 phút là bánh đã mềm ngon. Cô bác anh chị và các bạn đừng hấp lâu quá, nếu hấp lâu phần bánh này dễ bị bở, ăn không ngon. Sau 5 phút tắt bếp, mình cũng quét thêm một lớp dầu ăn lên phần mặt bánh, giúp cho bánh luôn mềm ngon, để nguội không bị cứng. Hành phi ăn kèm với bánh, Hana có chia sẻ rồi với cách làm hành phi từ củ hành tây. Nếu thích, cô bác anh chị và các bạn có thể tham khảo. Và đây là thành phẩm bánh cuốn của Hana sau khi để nguội. Phần bột bánh thì rất là mềm và dai, không bị cứng. Nhân thì thơm ngon đậm đà. Phần nấm mèo thì bóng đẹp. Khi ăn chỉ cần thêm một ít nước cốt chanh vào nước mắm và một ít ớt băm, tỏi băm là cô bác anh chị và các bạn đã có ngay một món bánh cuốn vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ từ bánh tráng, với cách làm vô cùng đơn giản. Cách xử lý phần nước ngâm sao cho vỏ bánh luôn mềm ngon và không bị hôi mùi bánh tráng. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Bảy.